Ở cuối tập 76, bằng vào bản lĩnh cùng với sức mạnh kinh người, Thạch Hạo cuối cùng cũng đánh cho Tần Trạm một trận ra bã. Sau đó, thu lại Tần Trạm vào trong thế giới hộp báu, mà kệ sự truy cản tới từ em trai, Thạch Hạo liền đi vào trong một thông đạo do một vị lão tổ tạo ra. Và cũng nhờ thế, sau bao nhiêu năm, cuối cùng Thạch Hạo cũng thấy được hình bóng của cha mẹ. Tuy vậy, cha mẹ của anh ấy lúc này lại đang bị trận pháp ngăn cách, Thạch Hạo không có cách nào nói chuyện với cha mẹ của mình. Mặc dù vậy, với sợi dây cảm ứng của tinh phụ tử, rất nhanh Thạch Tử Lăng đã cảm nhận được Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo, sau khi bị vị lão tổ kia đưa trở lại không gian cổ xưa, anh ấy lại bị ông ta giam cầm và đưa vào một nơi được gọi là Hồ Niết Bàn. Sau đó, ở bên ngoài, vị lão tổ kia bắt đầu kết ấn, ở bên trong, phù văn bắt đầu xuất hiện, mọi thứ dần dần thay đổi. Thế nhưng chưa hết, vị lão tổ kia lại tiếp tục kết ấn, ông ta nhắm hở hai mắt, cánh tay giơ ra, một màu vàng tràn ngập khí tức thần thánh xuất hiện. Nương theo đó, ở bên trong, nơi Thạch Hạo đang đứng đã phát sinh dị biến. Ở sau lưng của anh ấy, một hình thể màu trắng cầm trên tay một thanh đao sắc nhọn xuất hiện. Ngay sau đó, hình nhân kia liên tiếp vung đao chém về phía Thạch Hạo, khiến anh ấy phải tránh né hết sức vất vả. Tuy vậy, Thạch Hạo rất mạnh, chỉ sau ít giây ngắn ngủi, quyền cước vung ra, chỉ trong giây lát, anh ấy đã đấm bay đi hình thể màu trắng ở trước mắt. Sau đó, đứng ở trong không gian tăm tối kia, Thạch Hạo quát lớn: "Bất Lão Sơn, ta cảnh cáo các ngươi chớ có chọc ta, bằng không tự gánh lấy hậu quả." Và cũng trong lúc này, ở tại bên ngoài, Tần Hạo cùng Tần Minh cuối cùng cũng tới được không gian nơi vị lão tổ kia đang đứng. Nhìn về pháp trận kia, Tần Hạo vô cùng chăm chú. Tuy vậy, sau khi nhìn thấy vị lão tổ đang liên tục kết ấn, thay đổi mọi thứ bên trong, ánh mắt của hắn nhìn nó lại có chút buồn rầu khi biết vị lão tổ này mưu đồ chiếm lấy bảo thuật của anh trai mình. Còn Thạch Hạo, ở bên trong không gian u tối kia, sau khi bị pháp trận màu xanh thẳm kia tác động, đại não của hắn trở nên vô cùng đau đớn, hắn cảm thấy thần hồn của mình tự như muốn rời khỏi cơ thể. Chỉ còn cách duy nhất, Thạch Hạo nhanh chóng mở ra 10 tòa động thiên và hấp thu lại toàn bộ linh khí ở nơi đây để ổn định lại thân thể của mình. Tuy vậy, ở tại bên ngoài, khi Thạch Hạo càng chứng tỏ bản thân mình thì vị lão tổ kia lại càng gia tăng sức mạnh của trận pháp. Lúc này đây, bên trong không gian u tối, sau khi ổn định lại cơ thể, nơi Thạch Hạo đang đứng đột nhiên lại xuất hiện một hồn thể màu vàng nhạt, trong tay nó có cầm một cây pháp trượng. Ở phía đối diện, chứng kiến sự biến đổi này, Thạch Hạo cũng cảm thấy có điều gì đó không ổn. Thế nhưng chưa hết, ngay khi xuất hiện, hồn thể kia đã lập tức bạo nộ, một luồng sức mạnh bộc phát, cây pháp trượng tỏa ra một màu vàng óng, chỉ trong chớp mắt đã bùng nổ, sau đó đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, Thạch Hạo hét lớn, tinh lực trong cơ thể bộc phát, chỉ trong nháy mắt đã bắn ra xung quanh, khiến hồn thể kia ngay lập tức bị chấn lùi lại. Sau đó, cầm đả thần thạch trong tay, trong cơn lửa giận, Thạch Hạo cầm chặt nó, liên tục nện mạnh vào hồn thể kia, khiến nó nhanh chóng biến mất trong hư không. Và cũng trong lúc này, ở tại một không gian khác, vợ chồng Thạch Tử Lăng lại đang phải đối diện với một mối nguy hiểm rất lớn. Chớp mắt bọn họ đang bị những con hung thú lao tới tấn công. Tuy vậy, Thạch Tử Lăng không phải là người yếu đuối, chỉ trong phút chốc, đám hung thú kia đã nhanh chóng bị đánh cho tan vỡ. Sau đó, khi đánh tan đám hung thú, Thạch Tử Lăng lại có một cảm giác lạ, dường như hai đứa con của mình đồng thời xuất hiện rất gần. Và cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, sau khi chứng kiến sức mạnh tới từ Thạch Hạo, vị lão nhân kia vẫn chưa dừng lại. Trên miệng hét lớn, ngay sau đó, ông ta bắt đầu kết ấn và mở ra khóa ma trận, đưa Tần Hạo vào bên trong để chiến đấu với Thạch Hạo nhằm rèn luyện đứa nhóc này. Và rất nhanh, Tần Hạo đã được đưa tới nơi. Ở bên trong đó, cầm chiến kích trong tay, phù văn trên người anh ấy liên tục lóe sáng, chiếu rọi cả nơi này. Sau đó, sức mạnh của Tần Hạo chỉ trong thoáng chốc bạo nộ, chiến giáp rất nhanh đã bao trùm lấy cơ thể. Cầm chiến kích trên tay, Tần Hạo lao thẳng về phía Thạch Hạo mà đánh. Còn ở phía bên kia, đối diện với em trai, Thạch Hạo tâm lặng như nước, lấy một cái lá khô hóa thành một cây kiếm, chỉ trong giây lát đã liên tiếp chặn đánh toàn bộ công kích tới từ Tần Hạo. Và chỉ trong giây lát, Tần Hạo đã bị đánh bại, trận chiến kết thúc. Còn Thạch Hạo, sau trận chiến này, hắn ta hét lên quát lớn: "Bất Lão Sơn, các ông quá khinh người, muốn huynh đệ ta tương tàn. Hôm nay ta sẽ cho các ông biết, ông nội ta, Đại Ma Thần, không thể làm nhục, ba mẹ ta không thể lừa gạt, ta không thể bức ép, ta sẽ lật tung cả Bất Lão Sơn của các ngươi." Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, vợ chồng Thạch Tử Lăng lúc này đây, họ đang cố gắng hóa giải cấm chế để có thể đi tìm con trai mình. Trở lại với không gian kia, ở bên ngoài, mà kệ Thạch Hạo, vị lão tổ kia vẫn tiếp tục thi triển bảo thuật, biến không gian bên trong Hồ Niết Bàn lại một lần nữa thay đổi. Lúc này đây, hai huynh đệ Thạch Hạo đã được đưa tới một nơi hết sức u ám. Đến đây thì hết tập 76 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.